Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, khi nhiếp ảnh gia đến nhà Ali, sức khỏe của anh dường như đã tệ hơn rất nhiều so với hôm qua. Cơn cảm không còn chỉ là chút đau họng hay mệt mỏi thoáng qua. Gương mặt Ali lộ rõ vẻ uể oải. Giọng nói cũng khàn hơn. Có lẽ sau nhiều ngày liên tục đi lại, sửa nhà, lo cho gia đình, cơ thể anh cuối cùng cũng không thể chịu đựng thêm được nữa. Thấy Ali bệnh, bà Hilda lập tức đến bên, lo lắng hỏi han, rồi bảo Ali nên uống thuốc và đi khám sớm. Bà hiểu Ali luôn có thói quen cố chịu đựng. Dù đau đầu, đau họng hay sốt mệt, anh vẫn thường nghĩ đến việc nhà trước tiên. Nhưng lần này, bà Hilda không muốn Ali tiếp tục bỏ qua sức khỏe của mình. Bởi căn nhà này, dù còn nhiều công việc dang dở, thì Ali vẫn phải khỏe mới có thể lo được cho mọi người. Nhưng Parisa lại không có phản ứng như bà Hilda. Có lẽ cô vẫn đang mang trong lòng những bực bội trước đó. Dù Ali đang mệt, cô gần như không hỏi han nhiều về tình trạng của anh. Sự im lặng ấy khiến Ali càng thêm chạnh lòng. Bởi trong lúc một người đang bệnh, đôi khi điều cần nhất không phải là thuốc, mà chỉ là một câu hỏi rất nhỏ. Anh có sao không? Một lúc sau, Ali cùng bà Hilda vẫn bước ra ngoài sân để tiếp tục làm việc. Phòng tắm trong nhà còn đang sửa dở, phần nền vẫn chưa thật sự hoàn chỉnh. Một số viên gạch cần được ốp lại để nước có thể thoát tốt hơn, không tiếp tục đọng lại. Ali cúi xuống, tiếp tục trộn và dùng keo dán gạch. Bà Hilda đứng cạnh phụ giúp anh. Nhưng Ali chỉ làm được một lúc, thì phần keo dán gạch đã hết. Công việc buộc phải tạm dừng. Có lẽ điều đó càng khiến Ali thêm khó chịu. Bởi khi sức khỏe đã không tốt, mỗi việc dở dang cũng dễ khiến lòng người trở nên nặng nề hơn. Sau đó, Ali quay trở vào trong nhà. Parisa hỏi anh, hôm nay không nấu bữa trưa à? Ali đáp, không, chúng ta sang nhà Askan ăn. Hóa ra hôm nay, em trai Ali muốn nhờ anh tư vấn về căn nhà. Có lẽ Askan đang có việc cần bàn liên quan đến sửa chữa hoặc sắp xếp nhà cửa. Và nhân tiện, gia đình Askan cũng mời mọi người sang dùng bữa. Nhưng dù đã có lời mời ăn trưa, Ali vẫn thấy cơ thể mình quá mệt. Anh nhờ Parisa nấu cho mình một bát súp, một món ăn nóng, nhẹ bụng, có thể giúp người đang đau họng và cảm mệt dễ chịu hơn. Thế nhưng Parisa lại nói, anh nói sang nhà em trai ăn mà. Bảo gia đình anh nấu cho anh đi. Anh nên nhờ gia đình mình đi. Câu nói ấy khiến Ali sững lại. Có lẽ trong lòng anh không hề yêu cầu điều gì quá lớn lao. Chỉ là một bát súp khi đang bệnh, chỉ là một chút quan tâm của người vợ. Ali nói, đi nấu súp đi. Tôi bị ốm, cô không giúp tôi được sao? Nhưng Parisa chỉ đáp, tôi không biết. Bệnh của anh không liên quan đến tôi. Câu nói ấy như chạm thẳng vào sự mệt mỏi mà Ali đã cố nén từ sáng đến giờ. Có những lời nói, khi nghe trong lúc bình thường, có thể chỉ khiến người ta buồn. Nhưng khi đang bệnh, nó lại khiến lòng người lạnh đi rất nhiều. Ali không muốn tiếp tục nói chuyện với Parisa. Anh quay ra ngoài sân. Dù đang bị cảm, dù sức khỏe không tốt, Ali vẫn cố làm tiếp những phần việc còn dang dở ở bể bơi. Có lẽ lúc này, lao động là cách duy nhất để anh tránh phải đối diện với những lời nói làm mình tổn thương. Anh tiếp tục kiểm tra những viên gạch, sắp xếp lại dụng cụ, tính xem còn thiếu vật liệu gì. Bà Hilda vẫn đi bên cạnh phụ giúp. Dù bà cũng vừa phải đi khám bệnh, nhưng nhìn Ali làm việc một mình, bà lại không thể ngồi yên. Giữa Ali và bà Hilda dường như không chỉ có mối quan hệ thân thiết, mà còn có sự gắn bó như hai mẹ con ruột thịt. Ali lo cho bà khi bà đau ốm. Bà Hilda cũng luôn đau lòng khi thấy Ali mệt mà vẫn cố gắng. Giữa cái nắng nóng ngoài sân, họ vẫn âm thầm cùng nhau làm việc. Không cần nói nhiều, nhưng từng hành động đều cho thấy họ đã cùng đi qua quá nhiều khó khăn để có thể bỏ mặc nhau. Một lúc sau, Parisa cũng bước ra ngoài sân. Nhưng cô không thật sự phụ được việc gì. Có thể cô cũng mệt, có thể cô không quen với những công việc nặng nhọc. Nhưng trong mắt Ali, sự xuất hiện ấy lại khiến anh càng khó chịu. Bởi anh đang bệnh. Bà Hilda cũng không khỏe.
Nhưng cả hai vẫn phải cố gắng làm việc. Còn Parisa thì đứng đó, không giúp được gì, cũng không dành cho anh một lời hỏi han. Những cảm xúc bị dồn nén từ sáng, cuối cùng cũng khiến Ali không thể kiềm chế thêm. Anh và Parisa lại cãi nhau. Không khí ngoài sân trở nên căng thẳng. Một bên là Ali đang mệt, đang đau, nhưng vẫn cố gắng gánh từng việc trong nhà. Một bên là Parisa mang theo những bức bối riêng, vẫn chưa thể chấp nhận nhịp sống đầy thiếu thốn và áp lực này. Còn bà Hilda lại một lần nữa đứng giữa hai người. Có lẽ bà hiểu rằng một căn nhà không thể chỉ cần sự quan tâm, cần một lời hỏi han đúng lúc, cần cả sự nhẫn nhịn khi người bên cạnh đang mệt mỏi. Nhưng trong căn nhà của Ali hôm nay, những điều tưởng như đơn giản ấy lại trở thành thứ khó tìm thấy nhất. Một lúc sau, Ali, Parisa và bà Hilda cùng lên đường đến nhà em trai của Ali. Không khí trên xe vẫn còn nặng nề. Sau những cuộc cãi vã liên tiếp, dường như không ai còn thật sự thoải mái. Ali vẫn đang mệt trong người. Cơn cảm khiến anh đau đầu, đau họng. Nhưng anh vẫn cố lái xe và cố giữ cho chuyến đi không trở thành thêm một cuộc tranh cãi khác. Trên đường đi, Ali ghé vào mua vài quả dưa hấu. Có lẽ anh chỉ muốn mang theo chút quà nhỏ khi đến thăm người thân. Dưa hấu trong những ngày hè nóng bức không phải món quà xa xỉ, nhưng đó là sự chu đáo rất giản dị. Một chút trái cây mát lành để mọi người cùng ăn trong bữa trưa. Một lúc sau, Ali lại ghé ngang nhà bố mẹ Parisa. Anh muốn gửi một quả dưa hấu cho gia đình vợ. Có lẽ dù giữa anh và Parisa đang có nhiều bất đồng, Ali vẫn không muốn cắt đứt sự qua lại với bên nhà vợ. Parisa bước xuống xe, nhưng vừa nhìn thấy mẹ, cô dường như không còn muốn tiếp tục đi cùng Ali nữa. Cô nói, tôi muốn ở lại đây. Ali lập tức phản đối. Anh nói, không, cô không thể ở lại. Chúng ta phải đi ngay. Mẹ của Parisa bước ra. Bà nhìn con gái, rồi nói với Ali, con gái tôi muốn ở nhà. Sao anh lại cấm cản? Còn Ali thì lại có nỗi lo khác. Vì Parisa từng nói với anh, người mẹ hiện tại không phải là mẹ ruột của cô. Ali nói, tôi về nhà đây, lát nữa tôi quay lại. Nhưng Parisa không chịu. Cô quay sang hỏi Ali, Ali, anh có vấn đề gì với tôi sao? Câu hỏi ấy không chỉ là giận dỗi, bởi Parisa có thể cảm thấy Ali luôn đặt quá nhiều điều lên trước cô. Mẹ Parisa cũng không giữ được bình tĩnh. Bà nói với Ali, anh muốn phá hỏng cuộc đời con tôi sao? Những lời nói ấy khiến Ali càng thêm áp lực. Nhưng Ali vẫn nói, tôi phải nói chuyện với Parisa. Tôi muốn đưa Parisa đi cùng. Tôi phải chăm sóc vợ tôi. Nhưng Parisa lập tức phản ứng. Cô nói, không, buông tay tôi ra. Tôi không đi cùng anh. Ali quay sang mẹ Parisa rồi nói, vợ tôi đang mang thai. Tôi không muốn cô ấy bị tổn thương hay gặp thêm chuyện gì. Có lẽ Ali muốn nhấn mạnh rằng Parisa cần được chăm sóc cẩn thận. Parisa vẫn đứng đó, không muốn tiếp tục đi cùng Ali. Cuối cùng, Ali chỉ có thể nói với Parisa, trông con cẩn thận. Tôi sẽ quay lại sớm. Câu nói ấy nghe qua có vẻ bình tĩnh, nhưng có lẽ bên trong Ali vẫn đầy bất an. Mẹ Parisa vẫn kiên quyết nói, con tôi không đi cùng anh. Mang cả dưa hấu theo đi. Nhưng Ali đáp, tôi mang quả dưa này cho bố của Parisa. Có lẽ cuộc cãi vã này không chỉ là chuyện Parisa muốn ở lại nhà mẹ, mà là sự va chạm của hai con người đang nhìn về cuộc hôn nhân của mình theo hai hướng khác nhau. Sau khi rời khỏi nhà bố mẹ Parisa, Ali cùng bà Hilda tiếp tục đến nhà em trai là Askan. Dù cơn cảm vẫn khiến cơ thể mệt mỏi, dù đầu óc còn nặng trĩu vì cuộc tranh cãi vừa xảy ra với Parisa,
Ali vẫn không muốn thất hứa với em trai, bởi Askan đã mời anh đến từ trước. Cậu em trai đang hoàn thiện căn nhà mới và cần Ali xem giúp một vài phần trong công trình. Vừa đến nơi, Askan đã vui vẻ ra đón. Cậu mời Ali cùng bà Yuda vào trong tham quan căn nhà. Ngôi nhà vẫn còn mùi gạch mới, xi măng mới. Một vài góc vẫn đang được hoàn thiện. Nhưng nhìn tổng thể, căn nhà đã dần có dáng vẻ của một mái ấm thật sự. Askan nhìn anh trai rồi hỏi thăm. Anh có khỏe không? Ali chỉ khẽ đáp. Anh bị cảm. Trong người không ổn lắm. Có lẽ Askan cũng hiểu anh trai mình đã quá mệt. Còn Askan, vì muốn căn nhà mới sớm hoàn thành, cũng đã làm việc gần như suốt ngày đêm. Ali nhìn em trai, rồi nhẹ nhàng nhắc. Đừng làm quá sức. Đó là lời nói rất ngắn, nhưng trong đó là sự quan tâm của một người anh đã thấy em mình vất vả từng ngày. Askan nghe vậy chỉ cười. Cậu nói căn nhà gần như sắp xong rồi. Chỉ còn thêm một vài phần nhỏ nữa là có thể yên tâm ổn định cuộc sống. Ali nhìn quanh căn nhà, rồi nói. Nhà xây rất đẹp. Có lẽ nhìn Askan từng bước hoàn thiện nơi ở của mình, Ali cũng có chút vui. Bởi trong gia đình này, ai cũng đang cố gắng xây dựng một mái nhà theo cách riêng. Ali sửa sang căn nhà cũ cùng bà Yuda, còn Askan thì đang hoàn thành căn nhà của mình. Sau khi tham quan xong, Askan mời Ali cùng bà Yuda ăn trưa. Một bữa cơm gia đình không quá cầu kỳ, nhưng sau những ngày bận rộn, được ngồi lại cùng nhau, ăn một bữa cơm nóng, cũng khiến mọi người cảm thấy nhẹ lòng hơn. Ăn trưa xong, Ali vẫn chưa vội về. Anh tiếp tục đi xem lại một vài phần trong căn nhà của Askan. Nhưng đúng lúc ấy, Ali nhận ra không khí trong nhà có điều gì đó không ổn. Vợ Askan ngồi im lặng, gương mặt cô nặng nề. Còn Askan thì có vẻ bối rối, như đang cố giải thích một điều mà vợ mình không muốn nghe. Người chị dâu trong nhà liền nói với Ali rằng Askan và vợ vừa cãi nhau. Nguyên nhân là vì vợ Askan phát hiện chồng mình có liên lạc với một cô gái khác. Một cô y tá đã chủ động gọi cho Askan, và điều đó khiến vợ anh không khỏi nghi ngờ. Ali bước vào. Anh không lớn tiếng, chỉ nhìn hai vợ chồng em trai rồi hỏi. Sao cả hai lại giận nhau như vậy? Vợ Askan nói rằng cô không thể yên tâm. Cô biết có một cô y tá liên lạc với Askan. Cô sợ chồng mình đang giấu cô điều gì đó. Askan vội giải thích. Cô y tá cứ làm phiền anh mãi. Anh không để ý đến cô ấy. Nhưng cô ấy gọi điện và nói rằng em có chuyện quan trọng muốn nói. Anh khuyên cả hai, chỉ là hiểu lầm thôi, không nên giận nhau như vậy. Rồi Ali hỏi mẹ đang ở đâu. Askan đáp rằng mẹ đã đi dự lễ. Nghe vậy, Ali lại quay sang nói với vợ chồng em trai. Hai người đã sống cùng nhau 1 năm rồi. Askan chưa từng phản bội vợ. Suốt thời gian qua, hai người cùng nhau xây nhà, cùng chịu khó, cùng cố gắng. Không nên chỉ vì một cuộc gọi mà nghi ngờ lẫn nhau. Ali nói tiếp. Lát nữa tôi sẽ nói chuyện với Askan. Cả hai hãy xin lỗi nhau đi. Hai người sống cùng nhau, không nên cứ giận dỗi mãi. Có lẽ Ali đang nói với Askan và em dâu, nhưng đâu đó, những lời ấy cũng giống như đang nhắc chính bản thân mình. Bởi Ali hiểu cảm giác sống trong một cuộc hôn nhân đầy nghi ngờ. Hiểu rằng khi hai người không còn chịu lắng nghe nhau, mọi tình cảm cũng dần bị bào mòn bởi những cuộc cãi vã. Một lúc sau, vợ Askan dần bình tĩnh hơn. Askan cũng không còn cố gắng giải thích trong sự bực bội. Cả hai nhìn nhau, rồi cùng nói lời xin lỗi. Không phải vì mọi nghi ngờ đã lập tức biến mất, mà vì họ hiểu rằng nếu tiếp tục im lặng và giận dỗi, thì căn nhà đang xây dở ngoài kia, dù có đẹp đến đâu, cũng khó trở thành một mái ấm thật sự. Nhìn em trai và vợ đã hòa thuận trở lại, Ali cũng nhẹ lòng phần nào. Có lẽ giữa những ngày đầy mệt mỏi, được nhìn một gia đình tìm lại sự bình yên
cũng khiến anh thấy ấm áp hơn. Nhưng Ali vẫn còn nhiều việc phải làm. Vì vậy, Ali đành luyến tiếc nói lời tạm biệt. Anh rời khỏi nhà Askan. Một lúc sau, Ali tìm đến nhà bố mẹ Parisa. Đến nơi, Ali thấy cửa trước đã đóng kín. Anh gọi Parisa, nhưng điện thoại không có ai bắt máy. Một lúc chờ đợi, Ali đành vòng ra phía cửa sau. Có lẽ trong lòng anh lúc này vừa lo lắng, vừa bực bội. Bởi Parisa đang mang thai, còn Ali thì đang bệnh. Mọi chuyện giữa hai người vốn đã căng thẳng, nay lại càng trở nên khó kiểm soát hơn khi Parisa quyết định ở lại nhà mẹ. Sau khi bước vào trong, Ali nhìn Parisa rồi hỏi: sao cô không mở cửa? Mau gọi cho bố cô đi. Đi lấy nước cho chúng tôi đi. Chúng tôi khát. Lát nữa chúng tôi mới đi. Nhưng Parisa không đáp lại bằng sự quan tâm như Ali mong đợi. Cô nói: anh đang bị bệnh. Tôi sẽ bị lây virus mất. Có lẽ Parisa cũng đang lo cho sức khỏe của bản thân và đứa trẻ trong bụng. Nhưng cách cô nói ra lại khiến Ali càng cảm thấy lạnh lòng. Bởi trong lúc anh đang mệt mỏi, điều Ali cần không phải là những lời trách móc hay tránh né, mà chỉ là một chút quan tâm. Ali quay sang hỏi mẹ của Parisa: bố của Parisa đâu rồi? Mẹ Parisa nói rằng ông đang đi làm. Ông vẫn chưa về. Dù sức khỏe đã yếu, dù không thể đi lại bình thường như trước, gia đình vẫn không còn nhiều lựa chọn. Ông phải ra ngoài chở khách giữa trời nắng để kiếm thêm tiền lo cho cuộc sống. Rồi bà nói rằng Parisa đã kể hết mọi chuyện cho mình nghe. Bà rất bực bội. Có lẽ với một người mẹ, nhìn thấy con gái mang thai và phải trở về nhà trong tâm trạng nặng nề. Nhưng Ali cũng không muốn mọi chuyện tiếp tục bị đẩy xa hơn. Anh nói với Parisa rằng cô nên trở về cùng mình. Parisa lại không muốn đi. Cô chỉ muốn ở lại thêm một lúc để nghỉ ngơi. Nhưng Ali nói: tôi phải đến bệnh viện. Tôi không thể để vợ mình ở lại đây. Parisa, ở lại thế này tôi không yên tâm. Chúng ta phải đi. Có lẽ Ali không muốn Parisa ở lại vì sợ cô tiếp tục suy nghĩ tiêu cực. Nhưng Parisa vẫn phản ứng mạnh. Cô nói: không, buông tay tôi ra. Tôi phải ở lại nghỉ một lát. Trong khoảnh khắc đó, cả hai người đều đang nói bằng cảm xúc. Ali lo nên muốn Parisa về ngay. Còn Parisa mệt mỏi nên chỉ muốn được ở gần mẹ, được tránh xa bầu không khí căng thẳng trong căn nhà của Ali. Ali nói: không có Parisa, tôi không đi đâu cả. Nói với bố Parisa rằng ông ấy không cần lo. Có lẽ đó là cách Ali muốn khẳng định rằng anh vẫn xem Parisa là trách nhiệm của mình. Dù họ có cãi nhau, dù Parisa đã nói những lời khiến anh tổn thương, cuối cùng Parisa cũng dần dịu lại. Cô nói: được rồi. Không khí trong nhà mẹ Parisa lặng đi. Nhưng ít nhất Parisa đã đồng ý trở về. Sau đó, Ali và Parisa cùng về nhà. Nhưng về đến nơi, cuộc cãi vã vẫn chưa thể dừng lại. Ali cảm thấy Parisa là vợ nhưng không biết quan tâm đến chồng. Vậy mà Parisa vẫn chỉ nhìn thấy những điều khiến cô bất mãn. Còn Parisa có lẽ cũng có những suy nghĩ mà Ali chưa thật sự hiểu. Cô có thể thấy mình luôn phải sống trong sự thiếu thốn, luôn phải cạnh tranh sự quan tâm của Ali với bà Yuda, Hakan, Sakina và cả những công việc không bao giờ dứt ở căn nhà này. Nhưng những điều cô giữ trong lòng lại thường được nói ra bằng giận dữ. Và chính điều đó khiến cả hai ngày càng xa nhau. Một lúc sau, Ali mệt đến mức phải ngồi xuống nghỉ. Anh nhờ Parisa bóp chân cho mình. Đó chỉ là một yêu cầu nhỏ của một người đang đau nhức, đang kiệt sức vì bệnh và vì quá nhiều chuyện phải gánh. Nhưng Parisa lại khuyên Ali: anh nên đi khám bệnh đi. Có lẽ lần này, lời nói của cô không còn hoàn toàn là sự lạnh nhạt. Bởi Ali thật sự đang bệnh. Cơ thể anh không thể tiếp tục chịu đựng việc làm ngoài nắng, đi lại nhiều, cãi vã và không nghỉ ngơi. Ali nói rằng anh sẽ nghỉ một lúc. Sau đó, anh sẽ đến bệnh viện khám. Căn nhà lại chìm vào im lặng. Một sự im lặng không hẳn là bình yên. Ali cần được quan tâm. Parisa cần được lắng nghe. Và có lẽ, điều cả hai cần nhất lúc này
không phải là thêm một cuộc cãi vã, mà là một khoảng thời gian đủ bình tĩnh để họ có thể nhìn thấy nỗi mệt mỏi của nhau trước khi mọi tổn thương trở thành quá muộn.